thiệu thêm một cái giải pháp mới là dàn kèo nắn nổi, giống như là coi đơn, đây là của hãng Spanish, nó sẽ có những số ưu điểm vượt trội rất nhiều. Và có cái câu hỏi gì đặt ra cho phía Tân Phát em cũng như là phía nhà cung cấp để bên em sẽ có người ghi lại tất cả những ý kiến đấy. Nếu như mà chúng em có thể giải đáp trực tiếp ở đây được thì chúng em sẽ giải đáp luôn. Còn những trường hợp mà câu hỏi vượt ngoài khả năng của chúng em thì chúng em sẽ ghi lại và sẽ giải đáp cho anh trong cái buổi hội thảo tiếp theo.